Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo và Lăng Lạc Thần đánh bại đối thủ đã giúp Sử Lai Khắc lọt vào top 16 đội mạnh nhất. Sau khi trở về Chu Y và mọi người tiếp tục thảo luận chiến lược cho trận đấu tiếp theo, thì phòng đấu giá Tinh Quang cho người đến mời bọn họ tham gia một buổi đấu giá dành cho khách VIP được tổ chức mỗi năm một lần. Dĩ nhiên, cơ hội tốt như vậy, bọn họ sẽ không từ chối. Nương theo sự chỉ dẫn của nhân viên phòng đấu giá, Chu Y cùng đám nhóc rất nhanh đã có mặt ở một gian phòng riêng biệt. Quy mô buổi đấu giá hôm nay lớn hơn nhiều so với lần trước, vì thế các vật phẩm bày bán cũng giá trị hơn. Dĩ nhiên, học viện Sử Lai Khắc cũng chốt được một vài món ưng ý. Lúc này, trên màn hình lớn xuất hiện một món đồ khiến cả người Hoắc Vũ Hạo bỗng chốc trở nên tức giận. Đây là ảnh hưởng từ băng đế khi nhìn thấy con dân của mình bị nhân loại đem ra mua bán. Không chỉ Hoắc Vũ Hạo mà Lăng Lạc Thần nhìn thấy vật phẩm này cũng sáng ngời hai mắt. Nương theo thanh âm của nhân viên phòng đấu giá giới thiệu thì đây chính là một khối hồn cốt cánh tay trái mang thuộc tính băng. Theo chuyên gia thẩm định, niên hạn của khối hồn cốt này ước chừng 5 đến 7 vạn năm. Bản thể của nó đến từ băng bích hạt, kỹ năng mà hồn sư có thể nhận được khi dung hợp chính là băng bạo. Bên trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo lúc này vô cùng nhộn nhịp. Băng đế sau vài giây tức giận bỗng nghe thấy hai chữ băng bạo đột nhiên kích động, bắt buộc Hoắc Vũ Hạo bằng mọi giá phải lấy được khối hồn cốt này. Nếu ngày xưa băng đế có được kỹ năng này thì vị trí dẫn đầu Tam Đại Thiên Vương đã không thuộc về Tuyết Đế. Sau một hồi trao đổi với băng bích đế Hoàng Hạt, Hoắc Vũ Hạo cũng nói với nhân viên phòng đấu giá vật phẩm này có vấn đề bởi vì không thể tự quyết nên đích thân người có thẩm quyền là Hoàng đế Tinh La đã đến gặp Hoắc Vũ Hạo để giải quyết. Sau khi Hoắc Vũ Hạo chứng minh được chỉ có người sở hữu cực hạn chi băng mới hấp thu được khối cốt này, Hoàng đế đã quyết định sẽ tặng lại nó cho Hoắc Vũ Hạo nếu đội của bọn họ giành được chức quán quân của cuộc thi lần này. Kế đến, vật phẩm áp chót cuối cùng đã được hé lộ. Đây là thứ quý giá và đắt hơn gấp nhiều lần so với hồn cốt của băng bích hạt. Món đồ này được bảo quản bên trong hồn đạo khí cấp 9. Người giới thiệu gọi nó là phôi thai hồn thú 10 vạn năm. Công dụng mà vật phẩm này mang lại chính là giúp hồn sư có thêm một vũ hồn nữa. Bởi vì phôi thai này phải được bảo quản trong hồn đạo khí nên phòng đấu giá buộc phải bán kèm, cho nên giá khởi điểm đã như trên trời. Sau cùng, Tiếu Không Trần của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia đã xuống tay mua được món đồ này với giá 150 triệu kim hồn tệ. Thời gian rất nhanh trôi qua, sáng hôm sau, Học viện Sử Lai Khắc có trận đấu với Học viện Đấu Linh. Đây là chiến đội có tới 5 hồn vương trong đội hình thi đấu. Theo như chiến thuật Chu Y đã sắp xếp, thì lần này Mã Tiểu Đào, Đới Thực Hành, Lăng Lạc Thần, Bối Bối, Tử Tam Thạch, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông tiến ra sân thi đấu. Bên phía Học viện Đấu Linh, đối thủ của bọn họ dẫn đầu là Cô Trúc Kiếm, vị đội trưởng cấp 57 này sở hữu vũ hồn Tử Hoàn Trúc vô cùng đặc biệt. Chính vì thế, khi trận đấu diễn ra, vũ hồn này đã nhiều lần cản trở thế tấn công của Học viện Sử Lai Khắc. Thậm chí, ngay cả một hồn đế như Mã Tiểu Đào khi bị lượng lớn cành trúc ngáng đường cũng phải tức giận. Khoảnh khắc ngọn lửa phượng hoàng bụi cháy dữ dội, phía sau đôi cánh đỏ rực kia, hồn hoàn của Mã Tiểu Đào bừng sáng, một vòng lửa thật lớn mạnh mẽ khuếch tán ra bên ngoài. Cơ thể cô cũng nương theo tiếng vỗ cánh bay thẳng lên cao, phượng hoàng lưu tinh vũ kích phát ra kỹ năng công kích cực mạnh của Mã Tiểu Đào. Lúc này, 6 người của Học viện Đấu Linh đừng nói là ngăn cản, ngay cả né tránh cũng không thể. Là hồn đế thật, ngay giờ phút này, nó là suy nghĩ của tất cả người xem ở đây. Đây là hồn đế đầu tiên xuất hiện trong cuộc thi đấu hồn đại tái. Bởi vì không kìm được cơn tức giận của mình, cô nàng này đã tự mình hành động, phá tan đội hình, sau đó xông lên đánh ra đòn quyết sát hạ gục đối thủ. Kết quả, Học viện Sử Lai Khắc chiến thắng, nhưng thực lực Mã Tiểu Đào cũng bị bại lộ, điều này làm Chu Y vô cùng tức giận. Sau khi về phòng họp, Mã Tiểu Đào nhìn ly nước bị Chu Y làm cho vỡ tan, nàng khẽ ngẩng đầu nói: "Chu lão sư, hôm nay ta không làm theo chiến thuật của cô là lỗi của ta, nhưng ta và Đới Thực Hành đổi chỗ cho nhau cũng chẳng ảnh hưởng gì đến kết quả." Chu Y lạnh giọng đáp: "Tiểu Đào, con là đội trưởng của đội chính thức dự thi lần này của Học viện Sử Lai Khắc phải không? Trách nhiệm quan trọng nhất của đội trưởng là gì? Là chút giận uất ức trong lòng hay giận dắt cả đội đoạt chức quán quân cuối cùng?" Chu Y ngừng một chút lại nói tiếp: "Nếu nói tư cách làm đội trưởng thì lẽ ra người đủ tư cách nhất là Bối Bối, ngay cả Đới Thực Hành cũng thích hợp làm đội trưởng hơn con." Thấy Mã Tiểu Đào tức giận, Chu Y nhướng mày hỏi: "Không phục sao?" Mã Tiểu Đào không chút khách khí đáp: "Ta không có làm sai, những gì ta làm tất cả đều vì chiến thắng của đội, kết quả cuối cùng cũng đã chứng minh điều đó." Thấy cô nàng này không chịu khuất phục, Chu Y đã nói rằng: "Ta biết vì thực lực của ta không bằng ngươi, không sao, ta cũng không cần người tôn trọng mình, nhưng ngươi phải nhớ kỹ, lúc này ta là người dẫn đội, là người có quyền cao nhất ở đây. Nếu ngươi không đảm bảo được trách nhiệm của vị trí đội trưởng thì các trận đấu sau ngươi cũng không cần ra thi đấu nữa, hậu quả thế nào ta chịu hết." Đến đây thì cũng hết tập 41 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.